Một vụ tai nạn máy bay nghiêm trọng vừa xảy ra hôm qua, mùng 2 tháng 9 ở bang Connecticut, Mỹ đã làm ít nhất 4 người thiệt mạng và 2 người khác bị thương. Theo thông tin từ các phương tiện truyền thông Mỹ, chiếc máy bay xấu số đã đâm vào tòa nhà thuộc tập đoàn của cựu Tổng thống Donald Trump. Vào thời điểm xảy ra vụ việc, trong tòa nhà có khoảng 100 người đang làm việc. Các đoạn hình ảnh được đăng tải trên mạng cho thấy, mảnh vỡ của máy bay đang bốc cháy bên ngoài một tòa nhà ở Farmington. 2 phi công và 2 hành khách trên máy bay đã thiệt mạng. Chiếc máy bay phản lực dòng Cessna Citation 560X cất cánh từ sân bay tại khu vực Belleville, bang Illinois trước khi gặp nạn. Cơ quan an toàn hàng không Mỹ hiện đang điều tra về vụ tai nạn. Tuy nhiên, nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn được cho là do lỗi kỹ thuật.